bạn. Chào mừng các bạn ghé qua du lịch và trải nghiệm cùng với gia đình của Jenny và Lực. Thì hôm nay cả nhà mình sẽ đi tới một cái công viên gọi là Springboro Park. Thì cái nơi này nó rất là đẹp, cái không gian rất là yên tĩnh và rất là tĩnh lặng. Thì thấy có rất là nhiều những cây xanh mát mẻ và những cái hồ nước trong vắt, có nhiều những con động vật bơi lội. Thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cùng xem. Các bạn sẽ cảm thấy thích cái công viên này vì cái cảnh vật nó rất là đẹp. Nó tọa lạc tại thành phố Cincinnati, thuộc tiểu bang Ohio. Thì mình xin mời các bạn cùng tham quan cái công viên này cùng với gia đình mình. Rồi, xin mời các bạn theo dõi nha. Vừa bước vào cái khuôn viên của cánh cổng công viên này thì các bạn sẽ thấy một cái màu xanh của cây lá bao phủ. Đó là một mảng màu xanh mang lại cho cảm giác người thưởng ngoạn một cảm giác rất là mát mẻ và không khí rất là trong lành. Thì cái khu công viên này trước đây nó gọi là cái khu công viên Nghĩa Trang. Thì vào khoảng năm 1800 thì có một nhóm những người lớn tuổi trong cái thị trấn này, họ đã dẫn đầu một hiệp hội làm vườn ở Cincinnati, đã có một ý tưởng mới lạ, đó là họ muốn tạo ra một nghĩa trang lớn, phi tập đoàn, phi lợi nhuận và cũng có thể phục vụ như một công viên yên bình. Thì khu vườn ươm và nghĩa trang Springboro này rộng 733 mẫu Anh và đã là nơi trú ẩn tuyệt đẹp cho những người dân cư ở thành phố Cincinnati, khi họ có thể đến đây để du ngoạn hoặc là tập thể dục, hoặc là đi chỉ là đi dạo tản bộ để thư giãn trong những ngày làm việc vất vả. Thì nơi đây cũng thường thu hút rất là nhiều những các bạn trẻ tới đây để chụp hình ngoại cảnh đám cưới hoặc là hẹn hò. Thì trước đây nó là một cái công viên nghĩa trang, nhưng mà giờ đây thì người ta đã quy hoạch nó lại thành một cái vườn hoa và trồng rất là nhiều những cái hoa, nhiều loại hoa khác nhau. Vào ngày 29 tháng 3 năm 2007 thì khu công viên nghĩa trang Springboro này được công nhận là một di tích lịch sử quốc gia. Cái khu nhà nguyện nghĩa trang Springboro này được liệt kê riêng trên sổ đăng ký quốc gia về địa điểm lịch sử và thu hút rất nhiều những người tham quan đến đây xem.
Xung quanh khu vực công viên này thì cũng có rất là nhiều những cái hồ với những cái dòng nước trong vắt mà các bạn có thể nhìn xuyên qua những cái đáy hồ luôn để thấy cái sự long lanh của đáy nước in trời. Thì có rất là nhiều những cái loại cá. Các bạn nhìn ở giữa bờ hồ kìa, có một đàn cá đang bơi lội. Loại cá này là thuộc dòng giống cá chép, nhưng mà nó có kích cỡ rất là lớn. Mỗi một con cá như thế mình tiên đoán là có thể khoảng 20 kg đó. Nó rất là lớn luôn. Thì nhìn chúng bơi lội tung tăng, không cần phải lo lắng cái chuyện gì. Thì khi mà mình đi ngắm những cái chú cá, chú rùa này đang bơi lội thì cũng rất là thư giãn. Nằm lẫn khuất trong đám cây kia đó là một cái khu lăng mộ có kiến trúc như một tòa lâu đài cổ, được ông Wilson của Cincinnati thiết kế cái nhà nguyện và lăng mộ cho anh em nhà Dexter, một nhà nguyện ở trên và các hầm mộ ở dưới. Mặc dù anh em nhà Dexter muốn có một cấu trúc gợi nhớ đến St. Chamber ở Paris, nhưng Wilson cũng có thể lấy cảm hứng từ nhà thờ Chichester ở Anh. Với thiết kế lộng lẫy và những chiếc trụ bay đồ sộ, nó được coi là một trong những tòa nhà đẹp nhất ở khu vực Cincinnati thời bấy giờ. Khi nó được hoàn thành vào những năm 1869, thì cái lăng Dexter này có các trụ bay duy nhất ở các khu vực Cincinnati. Chi phí là $100.000 của lăng mộ khá xa xỉ vào thời điểm đó, nhưng nó từ lâu đã trở thành trung tâm của công viên nghĩa trang Swingboro này. Có một cây cầu đá bắc qua bên kia bờ hồ, thì đó là một cái thiết kế cũng rất là lâu đời rồi, để cho người thưởng ngoạn có thể đi bộ đi qua mé bên kia bờ rồi và ngắm toàn cảnh không gian của cái khu công viên này.
Mình lại bắt gặp thêm một cái khu nhà cổ nữa. Đó là một tòa lâu đài cổ được làm bằng đá sa thạch. Tất cả đều làm bằng đá. Có thiết kế rất là lâu đời rồi. Một cái kiến trúc cổ xưa và người ta vẫn giữ gìn cho đến ngày hôm nay. Vậy là hôm nay cả nhà mình đã có một chuyến tham quan vòng quanh cái khu công viên này. Có rất là nhiều những cái cảnh đẹp và không khí rất là trong lành thoáng mát. Nơi này rất là rộng lớn và mình vẫn đi chưa hết cái khu công viên này. Khi mà mình đi dạo cái khu công viên này thì cảm giác rất là nhẹ nhàng, thoải mái. Thì hôm nay mình sẽ kết thúc video của mình ở đây và mình rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Hãy vui lòng mà nhấn like và đăng ký để các bạn sẽ đón nhận những video mới tiếp theo của mình một cách sớm nhất.